Video sau mình sẽ hướng dẫn cách sử dụng mũi khoan từ cho máy khoan bàn. Đầu tiên cần tháo rời mâm cặp mũi khoan xoắn trên máy ra trước. Bạn cần hạ trục chính xuống, xoay trục chính, cho đến khi bạn có thể nhìn xuyên qua khe trên phần chui côn. Dùng cây tháo côn và búa để tháo rời phần đầu kẹp này ra. Bước tiếp theo lắp đầu cặp chuyên dụng cho mũi khoan từ. Sau đó tiến hành lắp chốt định tâm và mũi khoan từ vào. Lưu ý, đặt phần vát trên mũi tương ứng với ốc lục giác trên đầu cặp. Sau đó siết ốc lục giác lại. Chạy thử không tải trước để kiểm tra mũi lắp chắc chắn chưa. Để tháo mũi ra chỉ cần nới lỏng hai ốc lục giác. Add pressure at any time to your chest. This makes for messy, sharp, and unruly swirl. You should use all the proper PPE. With little deburring for cleanup. This makes very clean, uniform, quickly made holes. Very hard for twist drills and hole saws to compete with.